Triệu Lệ Dĩnh chính thức tuyên bố kết hôn 5 tháng sau đó, vượt qua thành tích khó tin của Phùng Thiệu Phong. 4 năm rưỡi sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh đã vươn lên từ một vai phụ nhỏ đến 2 giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất, chứng minh bằng năng lực của mình rằng ngay cả một khuôn mặt tròn cũng có thể tạo nên tên tuổi. Tuy nhiên, Phùng Thiệu Phong lại vướng vào tranh cãi về ngoại hình bóng nhờn, dẫn đến sự nghiệp và danh tiếng sa sút. Cô từ chối những ràng buộc của một người chồng và thói quen chăm sóc con cái, và dưới hào quang của vai trò đại sứ thương hiệu Givenchy, cô đã đạt được một cuộc sống vượt xa tầm với của chồng cũ. Câu chuyện về sự trở lại của một cô gái nông thôn, một câu chuyện mà cô luôn tự mình nắm giữ. Kể từ khi cắt đứt quan hệ với Triệu Lệ Dĩnh, bản tính vui tươi của Phùng Thiệu Phong đã trở nên rõ ràng. Từ năm ngoái đến nay, anh đã nhiều lần bị bắt gặp đi cùng các bạn gái, nhưng anh đều từ chối công khai thừa nhận mối quan hệ này. 4 năm rưỡi sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong một lần nữa tận hưởng cuộc sống hạnh phúc của một cặp trời sinh, trong khi Triệu Lệ Dĩnh vẫn kiên định với những ước mơ và hoài bão ban đầu của mình. Giờ đây, ở tuổi 46, danh tiếng của Phùng Thiệu Phong ngày càng sa sút sau mỗi bộ phim anh tham gia, và cư dân mạng thậm chí còn trêu chọc anh trông già hơn và hơi bóng nhờn. Vào thời điểm đó, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh thực sự đang trên đà phát triển, danh tiếng của cô tăng vọt và danh tiếng được ca ngợi. So sánh với Phùng Thiệu Phong, chồng cũ của cô, Phùng Thiệu Phong không chỉ trông già hơn mà còn có chút phong thái của Trương Hàn phiên bản 2.0. Tuy nhiên, sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh không để gia đình kìm hãm mình, cũng không sa đà vào bất kỳ mối quan hệ nào. Thay vào đó, cô kiên trì và tiếp tục phát triển. Giờ đây, sau khi giành được 2 giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất và tuyên bố trở thành người phát ngôn toàn cầu cho mỹ phẩm Givenchy, cô đã trở thành một ngôi sao vượt xa tầm với của Phùng Thiệu Phong. Ngày nay, nhiều nữ diễn viên trong ngành mơ ước noi gương Triệu Lệ Dĩnh trên con đường trở thành ngôi sao, nhưng thách thức để leo lên nấc thang từ vai phụ lên vai chính là vô cùng lớn. Họ thường xuất thân từ diễn xuất chuyên nghiệp và được đào tạo bài bản. Dù ban đầu chỉ có thể đóng những vai phụ nhỏ, nhưng không phải là không có cơ hội thành công. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh, một người con quê, đã phải đối mặt với những thách thức phức tạp hơn nhiều so với những người khác. Có lẽ chính hoàn cảnh này đã giúp cô tự tin hơn để đón nhận những lời khen ngợi bất ngờ mà cuối cùng cô nhận được, cho phép cô đối mặt với những tranh cãi và chỉ trích từ khán giả một cách bình tĩnh. Cô bắt đầu sự nghiệp trong ngành giải trí bằng cách hợp tác với các diễn viên gạo cội như Trương Quốc Lập và sau đó là đạo diễn Trịnh Tiểu Long trong bộ phim Kim Hôn. Ban đầu làm việc trong bộ phận tài chính tại công ty của mình, Triệu Lệ Dĩnh âm thầm ấp ủ mong muốn trở thành một diễn viên. Xuất thân từ nông thôn, cô kiên quyết từ bỏ cuộc sống ổn định và lên thành phố lớn để theo đuổi ước mơ, nhưng sớm nhận ra những thực tế khắc nghiệt của cuộc sống. Là một diễn viên phụ không có mối quan hệ và không được hỗ trợ, cô không được đoàn làm phim coi trọng và những vai diễn cô được giao nhìn chung đều không đáng kể. Triệu Lệ Dĩnh thực sự muốn thể hiện bản thân, nhưng cơ hội phù hợp luôn thiếu. Hầu hết mọi người đều ngần ngại nhận cô là một diễn viên mới với kinh nghiệm hạn chế, họ lo lắng rằng cô thiếu nền tảng diễn xuất và sẽ làm hỏng công việc. Sau này, Triệu Lệ Dĩnh đã nhớ lại trải nghiệm này trong một chương trình trực tiếp và thú nhận rằng cô đã nhiều lần bị các nhà sản xuất và đạo diễn nói xấu. Lúc đó, họ cảm thấy khuôn mặt tròn và đôi môi chu ra khiến cô không phù hợp với những vai diễn có thời lượng xuất hiện nhiều. Hóa ra, diễn viên thường được chọn dựa trên ngoại hình và Triệu Lệ Dĩnh đã gặp phải nhiều trở ngại vì điều đó. Nhưng cô đã nghiến răng và quyết tâm kiên trì trên con đường này, quyết tâm tạo dựng một chỗ đứng. Chỉ khi đó, cô mới có thể thay đổi hoàn toàn nhận thức của họ. Trong suốt buổi phỏng vấn, khuôn mặt cô tỏa sáng với một quyết tâm kiên cường, trái tim cô vô cùng vững vàng, suy nghĩ của cô vô cùng minh mẫn và cô không hề có dấu hiệu bỏ cuộc. Sau một thời gian kiên trì, cuối cùng mọi chuyện cũng xoay chuyển. Trong thời gian đó, cô đã vượt qua buổi thử vai cho bộ phim Tân Mỹ Nhân Công Chúa của đạo diễn Quỳnh Giao với nền tảng vững chắc, và được chọn vào vai Thanh Nhi, đánh dấu một bước ngoặt trong sự nghiệp diễn xuất của cô. Trong những năm gần đây, cô đã thành công trong việc thu hút sự chú ý và tình cảm của khán giả, cũng như thị trường bằng phong thái giản dị, gần gũi và khả năng diễn xuất đa dạng. Hơn nữa, cô còn rất giỏi trong việc lựa chọn kịch bản, nắm bắt xu hướng phim truyền hình kỳ ảo đang thịnh hành, chứng minh tài năng qua từng tác phẩm. Triệu Lệ Dĩnh luôn rõ ràng về những gì mình đang làm, không bao giờ để thành công nhất thời khiến cô tự mãn hay từ bỏ sự đổi mới và hoàn thiện bản thân. Gần đây, cô tập trung hợp tác với các đạo diễn tên tuổi và mạnh dạn thử nghiệm với nhiều thể loại phim khác nhau, vượt ra ngoài thể loại phim cổ trang để chọn những nhân vật đa dạng và bị gạt ra ngoài lề xã hội, qua đó thể hiện kỹ năng diễn xuất của mình. Cô là nữ diễn viên có động lực thay đổi bản thân nhất trong thế hệ của mình, và điều này chắc chắn đã đóng một vai trò quan trọng. Nói về Triệu Lệ Dĩnh hiện tại, cô ấy thậm chí còn tỏa sáng hơn nữa. Những năm gần đây, các bộ phim cô tham gia đều nhận được nhiều lời khen ngợi. Tuy kịch bản không quá nghiêm túc, nhưng cách xây dựng nhân vật khá độc đáo, cho phép khán giả thấy được điểm mạnh của cô và cảm nhận được điều gì đó khác biệt.
Điểm duy nhất tôi nhận thấy chưa hoàn hảo là cuộc hôn nhân gây tranh cãi của Triệu Lệ Dĩnh với Phùng Thiệu Phong. Ban đầu, hai người gặp nhau trên phim trường, hứa hẹn sẽ bên nhau trọn đời. Họ bất ngờ công bố kết hôn trên mạng với sự phô trương rầm rộ, rồi sinh con vào năm sau. Trong khi công chúng cho rằng mối quan hệ của họ đang lung lay, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã có một cuộc hôn nhân hạnh phúc, thậm chí còn âm thầm khoe khoang hạnh phúc và tình cảm trên mạng xã hội. Ban đầu, cuộc hôn nhân này có vẻ đầy hứa hẹn. Sau khi trở thành gia đình ba người, cặp đôi nhanh chóng phát triển mối quan hệ. Khi cô đi quay phim, anh sẽ đảm nhận những trách nhiệm cần thiết và chăm sóc gia đình. Khi cô tan làm, anh cũng sẽ ra ngoài tìm việc. Sự phân chia lao động rõ ràng, bài bản giữa nam và nữ này cuối cùng đã không kéo dài được lâu. Có tin đồn rằng Phùng Thiệu Phong và gia đình anh là những người phải chịu trách nhiệm cuối cùng. Họ hy vọng Triệu Lệ Dĩnh sẽ ở nhà chăm sóc chồng con, thay vì đi quay phim, đi sớm về muộn. Đối với Triệu Lệ Dĩnh, người luôn tự thân vận động, nhưng yêu cầu như vậy chắc chắn là quá sức chịu đựng. Sau nhiều lần hòa giải, mâu thuẫn giữa hai vợ chồng ngày càng trầm trọng, cuối cùng buộc họ phải ly hôn. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh ngay lập tức lao vào công việc, trở lại với con người chăm chỉ, năng động của mình. Cô dồn hết tâm sức cho sự nghiệp, giành được vô số giải thưởng, thậm chí còn ký hợp đồng với Givenchy và các thương hiệu xa xỉ khác với tư cách là người mẫu đại diện toàn cầu, khẳng định vị thế vững chắc trong hàng ngũ những nữ diễn viên hàng đầu. Trong khi đó, lịch trình làm việc của Phùng Thiệu Phong eo hẹp hơn nhiều. Sau khi chia tay Triệu Lệ Dĩnh, anh gần như im lặng trong giới giải trí, và tất cả những thiện cảm mà anh đã gây dựng đều bị lãng phí. Ngay cả sau khi trở lại diễn xuất, cô vẫn chưa từng nhận được một vai chính lớn nào, và ngay cả các cơ hội quảng cáo cũng ngày càng khan hiếm. Trong hoàn cảnh này, Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành người vợ cũ xa cách, vô vọng của anh, và ngay cả khi anh cố gắng hơn nữa, cũng khó có thể bắt kịp. Xét về mối quan hệ, cả hai bên đều không có lỗi, và cũng không ai công khai nói xấu người kia. Sự ồn ào xung quanh sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh phản ánh sự công nhận chung của các thương hiệu, nền tảng và kênh truyền thông. Đây không chỉ là một lời chúc mừng dành cho người hâm mộ, mà còn là sự tin tưởng lâu dài vào sự nghiệp và giá trị thương mại của cô. Từ những vai phụ nhỏ cho đến những bộ phim truyền hình ăn khách, cô đã nhận được sự hoan nghênh qua những vai diễn và màn trình diễn vững chắc, chứng minh rằng thời gian cuối cùng sẽ hé lộ những nghệ sĩ thực sự có giá trị. Gần đây, sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh lại được bàn tán sôi nổi trên mạng. Một số người cho rằng sinh nhật của người nổi tiếng chỉ là một cảnh tượng do người hâm mộ tạo ra. Điều này không hoàn toàn sai, nhưng trọng tâm của cuộc thảo luận này không chỉ là người hâm mộ, mà còn là những thực thể tham gia vào việc chúc phúc các thương hiệu, nền tảng video, và thậm chí cả những đánh giá tích cực từ giới truyền thông. Đằng sau những điều này là những logic phức tạp hơn về mặt kinh doanh và dư luận, không thể chỉ đơn giản là mua vui. Trước tiên, chúng ta hãy nói về con đường của cô ấy. Triệu Lệ Dĩnh không có xuất phát điểm cao, thời trẻ, cô có nhiều kinh nghiệm diễn xuất với vai phụ và diễn viên quần chúng. Cô không dựa dẫm vào gia cảnh, cũng không phải là diễn viên chuyên nghiệp. Nhiều diễn viên dựa vào nguồn lực và lý lịch để được thăng tiến, nhưng cô ấy lại chọn cách tiếp cận chậm mà chắc. Điều quan trọng là phải tích lũy kinh nghiệm thông qua những vai diễn nhỏ và sau đó khắc sâu tên tuổi của mình vào tâm trí khán giả thông qua một vài tác phẩm mà thị trường có thể ghi nhớ. Điều thực sự khiến nhiều người nhớ đến cô hơn là một số bộ phim truyền hình ăn khách. Bộ phim cổ trang năm 2013 đã đưa tên tuổi và vai diễn của cô đến với công chúng, và một bộ phim truyền hình khác vào năm 2015 đã khiến cô trở nên nổi tiếng hơn nữa. Điều này không chỉ dựa trên lượng truy cập hay sự cường điệu về chủ đề, mà các nhân vật đều nhập vai và có sức căng cảm xúc tuyệt vời. Khán giả sẵn sàng thảo luận và giới truyền thông sẵn sàng đăng lại và bình luận, sự lan tỏa rõ rệt này chứng tỏ tác phẩm đang phát huy hiệu quả. Trong những năm gần đây, cô đã thử nhiều chủ đề hiện đại hơn và không còn chỉ là một thần tượng hóa trang nữa. Trong quá trình chuyển đổi, một mặt là việc đánh giá lựa chọn kịch bản, mặt khác là việc hoàn thiện hiệu suất và hoạt động của nhóm. Hơn nữa, mặc dù là một ngôi sao sáng chói trên sân khấu, cô lại là một người mẹ dịu dàng và chu đáo trong cuộc sống riêng tư. Đối với Triệu Lệ Dĩnh, việc không phải mang gánh nặng làm vợ có lẽ lại là một điều tốt.